Một bên là Tổng thống Mỹ, người thống trị nền chính trị bằng tiếng nói dân túy và quyền lực từ những lá phiếu. Người còn lại là tỷ phú công nghệ, người không tranh cử nhưng sở hữu vệ tinh, dữ liệu, mạng xã hội và cả hạ tầng truyền thông đại chúng trong tay. Donald Trump và Elon Musk từng sát cánh trong chiến dịch tranh cử 2024, từng bắt tay trong các dự luật ưu đãi doanh nghiệp và chính sách chống cánh tả. Nhưng đến tháng 6 năm 2025, mối quan hệ ấy nổ tung trên truyền thông. Trump cảnh báo sẽ có hậu quả rất nghiêm trọng nếu Musk tài trợ cho các ứng viên dân chủ. Musk gọi dự luật của Trump là một quái dị và tuyên bố sẽ gây quỹ lật lại bàn cờ sơ bộ Cộng hòa. Và rồi cuộc chiến leo thang sang những đòn đạo đức khi Musk úp mở về cái tên Jeffrey Epstein, một tỷ phú và tội phạm tình dục, người từng là bạn thân của Trump, thì Musk đã kéo Trump vào một vùng xám nguy hiểm. Từ phản đối chính sách đến đe dọa kinh tế, tuyệt giao chính trị và công kích thể diện cá nhân, cả hai bên đều không lùi bước. Một bên sẵn sàng dùng ngân sách liên bang làm đòn răn đe, bên kia sẵn sàng mất hàng chục tỷ USD để giành lại tiếng nói độc lập trên chính trường. Đây không còn là mâu thuẫn giữa hai cá nhân, đây là cuộc chiến giữa quyền lực được bầu và quyền lực không qua bầu chọn. Giữa chính trị gia và người có thể khiến chính trị gia không bao giờ được xuất hiện trên lá phiếu. Ai thực sự kiểm soát nền dân chủ, người được chọn hay người có thể khiến tất cả những người khác không được chọn? Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình tổng hợp thông tin quốc tế nổi bật của chúng tôi. Ngay sau đây là những nội dung chi tiết. Mời quý vị đón xem. Cuộc chia tay trở thành lời đe dọa chính trị. Elon Musk từng là cái tên gắn liền với những con số khổng lồ, không chỉ trên bảng giao dịch chứng khoán mà cả trong các bảng kê tài trợ chính trị. Năm 2024, ông là một trong những nhà bảo trợ lớn nhất cho chiến dịch tái tranh cử của Donald Trump, người mà ông từng gọi là tường thành chống lại bộ máy hành chính cồng kềnh của Washington. Hàng trăm triệu đô la đã được rót vào cỗ máy vận động của Trump, từ các quỹ PAC cho đến các chiến dịch truyền thông ẩm. Nhưng chỉ sau chưa đầy một năm, đến tháng 6 năm 2025, mối quan hệ ấy tàn vỡ một cách đầy kịch tính, không phải vì khác biệt lý tưởng mà vì quyền lực. Cuộc chia tay này không đơn giản là rạn nứt giữa hai cá nhân, nó là vết nứt giữa hai mô hình quyền lực đang tranh nhau định hình tương lai nước Mỹ. Và câu hỏi đặt ra là, khi một nhà tài trợ biến thành mối đe dọa chính trị, liệu hệ thống có đủ mạnh để tự vệ hay chỉ đơn thuần là thay chủ mới? Tuyên bố tuyệt giao, Trump chính thức cắt đứt với Musk. Ngày 7 tháng 6 năm 2025, trong một cuộc phỏng vấn độc quyền phát sóng trên NBC News, Donald Trump không chỉ nói về chiến dịch tranh cử, về các kế hoạch cắt giảm thuế hay chống nhập cư. Ông dành riêng một đoạn để nói về Elon Musk, người từng là đồng minh tỷ đô của mình, bằng một giọng điệu lạnh lùng đến đáng sợ. Nếu Elon Musk tài trợ cho bất kỳ ai trong Đảng Dân Chủ, đặc biệt là những người chống lại dự luật thuế và chi tiêu của tôi, sẽ có hậu quả rất nghiêm trọng. Câu nói ấy không phải một tuyên bố chính sách, cũng không hẳn là một cảnh báo thông thường. Đó là tuyên ngôn tuyệt giao mang đầy hàm ý trách phạt, phát ra không phải từ một ứng viên đơn thuần, mà từ một cựu tổng thống đang dẫn đầu đường đua năm 2026. Trump không nêu rõ hậu quả là gì, nhưng chính sự mơ hồ đó lại khiến lời đe dọa trở nên nguy hiểm hơn. Trong chính trị Mỹ, đặc biệt là từ miệng một người từng kiểm soát Nhà Trắng, im lặng cũng là một thứ ngôn ngữ của quyền lực hành pháp ngầm. Musk không phải doanh nhân bình thường, ông là trục xoay của hàng chục hợp đồng liên bang, từ SpaceX với NASA và Lầu Năm Góc đến Starlink, hệ thống Internet quân sự và hàng loạt ưu đãi thuế của các bang đỏ. Việc Trump cảnh báo về hậu quả cho thấy, một khi đã quay lưng, Musk có thể bị bóp nghẹt từ nhiều hướng, không cần ban hành luật, chỉ cần rút lại đặc quyền. Và điều đáng nói hơn, Trump không chỉ muốn loại Musk khỏi bàn cờ, ông muốn biến Musk thành tấm gương cho các tỷ phú khác, những người đang do dự giữa việc trung lập và ủng hộ Đảng Dân Chủ. Trump đại diện cho một thứ quyền lực đến từ lá phiếu, nhưng cũng được duy trì bằng lòng trung thành. Musk ngược lại, không cần bầu cử, ông nắm vệ tinh, nắm mạng xã hội, nắm chuỗi dữ liệu và có thể khiến cả một khu vực mất kết nối chỉ bằng một dòng lệnh. Hai người từng bắt tay vì mục tiêu chung, nhưng khi lợi ích chính trị xung đột, Trump chọn vũ lực chính trị, còn Musk chọn đòn công nghệ. Mâu thuẫn không còn nằm ở giữa hai cá nhân mà là giữa hai định nghĩa về quyền lực trong kỷ nguyên mới. Khi Trump nói sẽ có hậu quả rất nghiêm trọng, ông đang cảnh báo Elon Musk
hay đang tuyên chiến với toàn bộ giới công nghệ từng nghĩ rằng mình có thể đứng ngoài chính trị? Trump đóng sập cánh cửa chính trị với Elon Musk. Cũng trong cùng cuộc phỏng vấn ngày 7 tháng 6 năm 2025, sau khi tung ra lời đe dọa mơ hồ nhưng đầy uy lực về hậu quả rất nghiêm trọng nếu Elon Musk tài trợ cho phe Dân Chủ, Donald Trump tiếp tục chốt hạ mối quan hệ từng được xem là liên minh quyền lực của thế kỷ 21. Tôi không có ý định nói chuyện lại với Elon, chuyện giữa tôi và ông ta đã kết thúc. Câu nói ngắn gọn nhưng dứt khoát như một bản án chính trị. Trong truyền thống chính trị Mỹ, việc giữ lại kênh mềm với các tỷ phú luôn là một chiến lược tối thiểu để duy trì ảnh hưởng tài chính và tránh tạo thêm đối thủ không cần thiết. Nhưng Trump đã chủ động phá bỏ cây cầu đó, không để lại một lối thoát danh dự nào cho Musk. Đây là một động thái chiến lược có tính toán. Thay vì giữ lại cơ hội hòa giải nếu cần, Trump chọn cách đẩy Musk ra khỏi vòng an toàn và biến ông thành biểu tượng của phản bội quyền lực. Trong ngôn ngữ chính trị, Trump đang định nghĩa lại khái niệm trung thành không phải dựa trên lý tưởng mà dựa trên sự tuyệt đối phục tùng. Bất kỳ ai từng đứng về phía ông nhưng giờ dám phản đối, dù là Elon Musk, cũng bị gạt ra ngoài làn ranh quyền lực. Trump không chỉ trừng phạt sự đối đầu, ông trừng phạt cả sự khác biệt về ưu tiên. Đối với Trump, việc Musk phản đối dự luật chi tiêu, dù có thể vì lý do doanh nghiệp, đã trở thành hành động chính trị không thể tha thứ. Không còn khác biệt quan điểm, chỉ còn phản bội chính trị. Sự tuyệt giao này gửi thông điệp răn đe không chỉ đến Musk, mà còn đến tất cả các nhà tài trợ lớn, các CEO đang phân vân giữa các ứng viên. Ai không còn trong quỹ đạo Trump là kẻ thù. Khi Trump từ chối nói chuyện với Elon Musk, ông đang đóng sập một cánh cửa hay đang xây tường chắn quanh thế giới chính trị của chính mình, nơi chỉ những kẻ phục tùng mới được phép tồn tại. Hợp đồng chính phủ, cảnh báo mơ hồ hay đòn đánh có tính toán? Giữa tâm bão căng thẳng chính trị, khi được hỏi liệu có ý định cắt đứt quan hệ kinh tế với các công ty của Elon Musk, Donald Trump không nói có, cũng không nói không. Ông chỉ đáp ngắn gọn: tôi chưa đưa ra bất kỳ quyết định nào liên quan đến các hợp đồng chính phủ dành cho ông ta. Câu nói tưởng như trung lập ấy, thực chất lại là một vũ khí chính trị treo lơ lửng trên đầu Musk và cả giới công nghệ Mỹ. Trong bối cảnh hiện tại, Elon Musk không còn là một doanh nhân đơn thuần, ông là mắt xích trong chuỗi hạ tầng chiến lược của nước Mỹ. SpaceX vận hành sứ mệnh phóng vệ tinh và vận chuyển cho NASA, Bộ Quốc phòng. Starlink trở thành lớp mạng dự phòng quân sự quan trọng tại Ukraine, Israel và khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Tesla và Neuralink cũng đang nhận nhiều khoản ưu đãi thuế từ các bang Cộng hòa. Vì vậy, bất kỳ động thái đình chỉ, chậm duyệt hay đơn giản là tái thẩm định hợp đồng cũng có thể gây thiệt hại hàng tỷ USD, thậm chí làm sụp đổ niềm tin của thị trường và hệ sinh thái công nghệ của Musk. Trump hiểu điều đó và ông không cần hành động, ông chỉ cần để Musk biết rằng mình có thể hành động bất kỳ lúc nào. Trump không muốn ra tay ngay vì sự mơ hồ chính là đòn đánh hiệu quả nhất trong đàm phán quyền lực. Khi kẻ đối diện không biết mình sẽ làm gì, họ buộc phải phản ứng trong trạng thái phòng thủ, mất năng lượng, mất tự tin và mất đi thế chủ động. Một sắc lệnh đình chỉ có thể bị kiện, nhưng một lời chưa quyết định khiến Musk bị treo giữa bầu trời chính trị và thị trường chứng khoán, nơi không ai dám chắc điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Trump từng nói, ông không tin vào các chính sách thù địch với doanh nghiệp, nhưng giờ đây, ông lại dùng chính quyền liên bang như một cái roi tài chính, không để tái phân phối ngân sách mà để trừng phạt sự bất trung. Mọi lời nói của Trump đều được thị trường phân tích như tín hiệu điều tiết, và trong trò chơi quyền lực, tín hiệu đủ mạnh có thể khiến giá trị vốn hóa của Elon Musk bay hơi hàng chục tỷ USD mà không cần ký bất kỳ văn bản nào. Khi Trump nói chưa quyết định về số phận hợp đồng của Elon Musk, đó có phải là dấu hiệu khoan dung hay là lời cảnh báo của một tổng thống sẵn sàng biến ngân sách liên bang thành công cụ thanh trừng trong thời đại quyền lực công tư đang mờ dần ranh giới? Khi sự bất đồng không còn được dung thứ. Trong một nền chính trị từng tự hào về đa dạng quan điểm, Donald Trump đang vẽ lại ranh giới không bằng luật pháp mà bằng sự trung thành tuyệt đối. Elon Musk không công kích cá nhân Trump, ông cũng không kêu gọi bỏ phiếu cho Đảng Dân Chủ. Tất cả những gì Musk làm là phản đối một dự luật chi tiêu mà ông cho rằng gây hại cho doanh nghiệp và tương lai công nghệ Mỹ. Nhưng với Trump, điều đó là đủ để xếp Musk vào hàng ngũ phản bội. Khác biệt quan điểm đã không còn là một lựa chọn chính trị, nó trở thành tội lỗi về lòng trung thành. Musk phản đối vì lo ngại gánh nặng tài chính sẽ đè nặng lên đổi mới công nghệ. Trump coi sự phản đối ấy là đòn giáng vào nền tảng quyền lực lập pháp của mình, nơi dự luật chi tiêu là vũ khí
để củng cố ảnh hưởng và mua lại sự ủng hộ trong Quốc hội. Nói cách khác, mâu thuẫn không nằm ở lý tưởng mà ở sự va chạm giữa hai kiểu ưu tiên. Musk ưu tiên thị trường và đổi mới, Trump ưu tiên quyền kiểm soát và kỷ luật nội bộ. Và trong thế giới của Trump, ưu tiên nào không phục vụ quyền lực của ông đều là phản loạn. Cuộc tuyệt giao không còn là chuyện riêng giữa hai cá nhân, nó đã trở thành thông điệp chính trị gửi đến toàn bộ giới tài phiệt Mỹ. Bạn có thể giàu, bạn có thể ảnh hưởng, nhưng nếu bạn rời khỏi quỹ đạo Trump, bạn sẽ bị cô lập, công kích và loại trừ khỏi cuộc chơi quyền lực. Đây là sự chuyển hóa của mô hình chính trị hậu Trump, nơi lòng trung thành cá nhân được đặt cao hơn bất kỳ lý do kinh tế, đạo lý hay chiến lược dài hạn nào. Khi một trong những doanh nhân quyền lực nhất nước Mỹ cũng không được phép bất đồng chính kiến, liệu nước Mỹ đang tiến về một nền dân chủ đa nguyên hay đang trượt dần vào mô hình chính trị, nơi phản biện đồng nghĩa với phản bội? Câu hỏi ấy không chỉ dành cho Trump, mà dành cho toàn bộ nền chính trị Mỹ. Khi một cựu tổng thống và ứng viên dẫn đầu cuộc đua 2026 công khai tuyệt giao với Elon Musk, không chỉ bằng lời nói mà bằng thái độ dứt khoát và cảnh báo trừng phạt, ông đang làm điều gì lớn hơn việc từ chối nói chuyện? Ông đang tái định hình lại chuẩn mực trung thành trong đời sống chính trị Mỹ. Không còn khoảng xám, không còn chỗ cho bất đồng chiến lược, không còn vùng đệm an toàn giữa ủng hộ và phản đối. Và khi cánh cửa được đóng sập lại với Elon Musk, người từng ủng hộ ông bằng hàng trăm triệu USD, từng nâng đỡ những chính sách thân doanh nghiệp, từng được ca ngợi là thiên tài nước Mỹ, thì bất kỳ ai không quỳ gối đủ thấp, không vâng lời đủ rõ ràng, đều có thể là người tiếp theo bị đẩy ra ngoài. Trump đang cô lập Elon Musk, hay đang cô lập chính mình trong một pháo đài quyền lực nơi sự phục tùng là điều kiện duy nhất để tồn tại? Và nếu đó là thế giới chính trị mà Trump đang xây dựng, ai sẽ là người dám gõ cửa khi tiếng chuông đồng nghĩa với án tử chính trị? Từ chỉ trích chính sách đến tấn công cá nhân. Khi Musk gọi Big Beautiful Bill là sự xúc phạm công lý tài khóa, Musk đã đưa ra một lời tuyên chiến, đó là tuyên chiến sách. Phản ứng đầu tiên, Musk tuyên chiến chính sách. Đầu tháng 6 năm 2025, khi Donald Trump dốc toàn lực vận động cho dự luật chi tiêu toàn diện được mệnh danh là Big Beautiful Bill, một phản ứng bùng nổ đến từ chính người từng là đồng minh tỷ đô của ông, Elon Musk. Không né tránh, không vòng vo, trên nền tảng X, Musk tuyên bố dự luật này là một abomination, một sự quái dị tài khóa, một đòn đánh thẳng vào tương lai kinh tế của nước Mỹ. Nhưng Musk không chỉ dừng lại ở sự bất bình, ông tuyên chiến. Trong loạt bài đăng được chia sẻ hàng triệu lần, Musk khẳng định sẽ gọi tên từng nghị sĩ Cộng hòa ủng hộ dự luật và tài trợ công khai cho những người dám chống lại nó trong các kỳ bầu cử sơ bộ năm 2026. Không chỉ dùng tiền, Musk dùng thứ còn mạnh hơn tiền, ảnh hưởng truyền thông, mạng lưới dữ liệu và quyền kiểm soát dư luận online. Đây không phải là một cuộc phản đối chính sách, đây là một cuộc đảo ngược cấu trúc quyền lực nội bộ Đảng Cộng hòa. Elon Musk từng được xem là con át chủ bài phía sau Trump 2024, giờ đây trở thành mối đe dọa lớn nhất với trật tự mà Trump đang cố duy trì. Ông không tranh cử, nhưng hành xử như một thế lực chính trị độc lập, sẵn sàng thao túng vòng sơ bộ, thay đổi kết quả bầu chọn và viết lại bản đồ quyền lực từ hậu trường ra tiền tuyến. Sự việc này đánh dấu một bước ngoặt không thể đảo ngược. Musk không còn là người tài trợ, ông là người tái cấu trúc. Khi một tỷ phú không cần ghế, không cần đảng, nhưng vẫn có thể định hình kết quả bầu cử, thì ai thực sự kiểm soát nền dân chủ Mỹ? Người được bầu hay người tài trợ có thể khiến họ không được bầu nữa? Dưới đây là phiên bản viết lại theo phong cách bạn yêu cầu, ngôn từ sắc sảo, phân tích logic. Phản ứng tiếp theo, Elon Musk gõ cửa bóng tối mang tên Jeffrey Epstein. Không dừng lại ở mặt trận chính sách, Elon Musk bất ngờ đánh sang hướng cá nhân và lựa chọn một trong những vùng cấm nguy hiểm nhất của chính trường Mỹ, cái tên Jeffrey Epstein. Giữa lúc tranh cãi về dự luật Big Beautiful Bill chưa hạ nhiệt, Musk tung ra một loạt bài đăng trên nền tảng X. Không nói trắng ra, nhưng từng dòng chữ đều hàm ý Trump có liên hệ mờ ám với mạng lưới tai tiếng của Epstein, kẻ từng khiến giới tinh hoa Mỹ rúng động với các cáo buộc, lạm dụng và danh sách khách mời bí ẩn. Dù không nêu bằng chứng cụ thể, thông điệp đã quá rõ. Trump không sạch sẽ hơn bất kỳ ai mà ông từng chỉ trích. Chỉ vài giờ sau, những bài đăng đó bị Musk âm thầm xóa bỏ, không một lời đính chính hay giải thích. Việc lôi tên Epstein vào cuộc xung đột không còn là tranh luận chính sách, mà là đòn đánh vào hình ảnh đạo đức và di sản cá nhân của Trump. Trong giới chính trị Mỹ, đây là làn ranh đỏ, nơi mọi nghi vấn đều có sức công phá ngang bom hạt nhân truyền thông. Musk biết điều đó, nhưng vẫn chọn tung ra rồi rút lại.
Đó không phải là sự nhầm lẫn, đó là một cú đánh rồi rút đầy tính toán, đủ để gieo nghi ngờ vào dư luận, nhưng không để lại dấu vết pháp lý trực tiếp. Đây là lần đầu tiên trong cuộc chiến Trump-Musk, một bên sẵn sàng dùng thông tin tối, dù chỉ là ẩn dụ, để thách thức bên còn lại ở cấp độ thể diện cá nhân. Không còn là tranh giành cử tri, không còn là phản đối lập pháp. Đây là cuộc chiến xem ai xứng đáng để được nghe, được tin và được tha thứ. Khi Elon Musk sẵn sàng chạm tay vào vùng tối nhất của đời tư chính trị để gây sức ép, ông đang lỡ tay trong cơn giận hay đang phát tín hiệu rằng thời đại của chiến dịch sạch sẽ đã kết thúc, nhường chỗ cho một thời đại nơi đạo đức cũng là công cụ chiến lược. Khi người tài trợ trở thành kẻ tái thiết lập. Đây không còn là một màn phản đối chính sách tạm thời. Đây là cuộc đảo nghịch cấu trúc quyền lực bắt đầu từ chính trong lòng Đảng Cộng Hòa. Elon Musk, người từng là con át chủ bài phía sau chiến dịch Trump 2024, này đã cởi bỏ vai trò hậu thuẫn và bước thẳng ra ánh sáng như một người tái thiết lập trật tự chính trị. Và điều đáng sợ là ông không cần ứng cử để làm điều đó. Musk đang hành xử như một siêu tổ chức chính trị độc lập, không bị ràng buộc bởi đảng, không bị kiểm soát bởi phe nhóm. Ông có vốn, có nền tảng, có dữ liệu, có cộng đồng kỹ thuật số. Và quan trọng hơn, ông có khả năng làm điều mà rất ít người ngoài chính trường từng dám làm, thao túng vòng sơ bộ, nơi chọn ra chính trị gia cho cả một thế hệ. Ông không đợi cử tri, ông định hình cử tri, ông định hình ai được quyền xuất hiện trên lá phiếu. Trong thế giới hậu 2024, khi Trump đang tìm cách củng cố đội hình trung thành để áp đảo quốc hội, Musk lại âm thầm dùng sức mạnh truyền thông, tài chính và hạ tầng mạng để bẻ xương sống hệ thống đó ngay từ lớp khởi động bầu cử. Điều khiến cuộc chơi thay đổi là Musk không còn ở hậu trường. Ông xuất hiện như một kingmaker, không cần ngai vàng. Người không đòi quyền lực công nhưng lại có khả năng thiết kế lại bàn cờ chính trị bằng thuật toán, ngân quỹ và quyền tiếp cận cử tri qua nền tảng số. Đây không còn là cuộc đối đầu giữa một tỷ phú và một ứng viên tổng thống. Đây là trận chiến giữa chính trị truyền thống và mô hình quyền lực mới không qua bầu chọn. Khi một người không nằm trên lá phiếu lại có thể quyết định ai được in trên lá phiếu, thì liệu nước Mỹ đang tiến tới một nền dân chủ mở rộng hay đang lặng lẽ bước vào kỷ nguyên nơi người chọn không còn là cử tri mà là người sở hữu hệ sinh thái bầu cử? Trong mô hình chính trị truyền thống, người được bầu là người nắm quyền, họ được ủy quyền bởi lá phiếu, chịu trách nhiệm trước cử tri và vận hành trong khuôn khổ thể chế. Nhưng Elon Musk với vai trò một tỷ phú công nghệ, một chủ nền tảng, một nhà tài trợ phi chính thống, không cần tranh cử, không cần đảng phái mà vẫn có thể gọi tên và đe dọa các nghị sĩ đang tại nhiệm, tái thiết lập vòng sơ bộ của một đảng lớn, tạo xu hướng dư luận chỉ bằng một dòng đăng trên nền tảng do chính ông kiểm soát, và thậm chí định hình ai là ứng viên đủ điều kiện để được bầu. Điều này đặt ra một nghịch lý ngày càng khó chối bỏ. Người có quyền lực chính trị chưa chắc là người được bầu. Người quyết định quyền lực chính trị có thể là người mua được hệ sinh thái chính trị. Khi hợp đồng liên bang trở thành đòn răn đe quyền lực. Trong phát biểu ngày 7 tháng 6 năm 2025, Donald Trump không cần nêu tên bất kỳ công ty nào, không cần nói thẳng về Tesla, SpaceX hay Starlink, nhưng giữa không khí ngột ngạt của một mối quan hệ tan vỡ công khai, chỉ một câu nói mơ hồ cũng đủ tạo ra dư chấn. Nếu Musk tài trợ cho phe đối lập sẽ có hậu quả rất nghiêm trọng. Không ai nói thẳng cắt hợp đồng, nhưng trong chính trị Mỹ, những lời không nói ra mới là thứ nguy hiểm nhất, bởi quyền lực thật sự nằm ở khả năng khiến người khác phải đoán và run sợ vì điều mình có thể làm chứ không cần làm ngay. Theo Reuters và The Washington Post, hệ sinh thái doanh nghiệp của Elon Musk từ Tesla đến SpaceX hiện đang phụ thuộc sâu vào các hợp đồng và ưu đãi liên bang với tổng giá trị ước tính lên đến hàng chục tỷ USD. SpaceX đang là trụ cột trong chiến lược phóng vệ tinh của Lầu Năm Góc và NASA. Tesla hưởng ưu đãi thuế từ chương trình năng lượng sạch liên bang và chính quyền các bang đỏ. Starlink đang được Bộ Quốc phòng sử dụng tại các điểm nóng như Ukraine và Biển Đông. Một động thái nhỏ từ Nhà Trắng như tạm đình chỉ xét duyệt hay xem lại mức ưu đãi có thể khiến giá trị vốn hóa của Musk bốc hơi hàng chục tỷ USD chỉ sau một phiên giao dịch. Trump biết điều đó và ông không cần ban hành sắc lệnh, chỉ cần để khả năng xảy ra và để thị trường làm phần còn lại. Trump không ra đòn tức thì vì ông hiểu rằng lời đe dọa mơ hồ chính là vũ khí răn đe tối ưu. Khi bạn không biết đòn sẽ rơi lúc nào, bạn sẽ không dám tiến thêm bước nào nữa. Đây là quyền lực kiểu mới, không cần trừng phạt, chỉ cần để người khác sống trong sợ hãi của việc có thể bị trừng phạt. Khi hợp đồng liên bang trở thành công cụ để răn đe cá nhân, thì điều gì còn phân biệt
một nền dân chủ pháp trị với một hệ thống nơi ngân sách quốc gia bị dùng như vũ khí riêng của người nắm quyền. Từ nhà tài trợ ngầm đến thế lực đối trọng. Rõ ràng, Elon Musk không rút lui khỏi chính trị. Ông đang rút khỏi vòng kiểm soát của Trump. Từng là một trong những nhà tài trợ then chốt cho chiến dịch Trump 2024, Musk giờ đây đang vẽ lại bản đồ chiến lược của mình, không bằng một lá phiếu mà bằng một đảng chính trị mới mang tên American Party. Mục tiêu của ông không phải là phá vỡ hệ thống, mà là thay trục hệ thống từ lưỡng đảng sang thế lực thứ ba, đại diện cho cái mà Musk gọi là 80% người Mỹ nằm ở giữa, không thuộc cực hữu hay cực tả. Đây không phải khẩu hiệu cải cách, đây là động thái đe dọa trực tiếp đến hai cấu trúc quyền lực lâu đời nhất nước Mỹ, Đảng Cộng Hòa và Đảng Dân Chủ. Trong khi Trump cố củng cố thế đa số Cộng Hòa bằng các dự luật và đòn răn đe, Musk rút toàn bộ ảnh hưởng và tiền bạc ra khỏi hệ thống Trump, tuyên bố sẽ gây quỹ và ủng hộ những ứng viên dám chống lại trật tự cũ ngay từ vòng sơ bộ. Điều đó biến Musk từ một nhà tài trợ nội bộ thành một thế lực đối trọng có hệ thống riêng, tiền riêng, nền tảng riêng, thuật toán phân phối nội dung riêng. Ông không chơi theo luật cũ, ông tạo luật mới, bên ngoài bàn chơi truyền thống. Việc hé lộ kế hoạch thành lập American Party không chỉ là hành động chính trị mà là lời thách thức thể chế. Nếu thành công, Musk sẽ mở ra mặt trận thứ ba trong lòng Quốc hội Mỹ, làm xáo trộn cấu trúc kiểm soát lưỡng đảng vốn tồn tại hàng thế kỷ, buộc các ứng viên từ cả hai phe phải xin tiếp cận với nền tảng do ông sở hữu, X, Starlink, Grok AI và các hệ sinh thái, truyền thông phụ thuộc vào SpaceX. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử hiện đại, một cá nhân ngoài thể chế có đủ tài lực, công nghệ và nền tảng phân phối để tạo ra một đảng mới mà không cần hạ tầng đảng cũ. Khi một người không còn cần đảng để vận động, không cần truyền hình để phát ngôn, không cần hệ thống cũ để bước vào chính trường, thì liệu ông ta đang chống lại hệ thống hay đang thay thế nó từ bên ngoài bằng một cấu trúc riêng không thể kiểm soát? Một cuộc đối đầu không ai rời đi nguyên vẹn. Với Donald Trump, tuyên bố là vũ khí củng cố quyền lực. Việc công khai tuyệt giao với Elon Musk không chỉ là hành động cảm tính, đó là thủ pháp chính trị có chủ đích, dùng lời nói như lưỡi gươm để trấn áp nội bộ, gửi tín hiệu răn đe đến những đồng minh cũ đang dao động giữa trung thành và thực dụng. Thông điệp của Trump rất rõ, không có chỗ cho sự lưỡng lự, ai không còn trong quỹ đạo của tôi đều bị xem là kẻ phản bội. Trong thời điểm chuẩn bị bước vào vòng tranh cử giữa kỳ 2026, Trump cần một hàng ngũ thuần nhất và việc tế sống Musk trước công luận chính là cách ông giữ vững tay lái nội bộ bằng sự sợ hãi và phân tuyến. Với Elon Musk, trả giá bằng tài sản như mua được quyền lực chính trị mới. Cái giá phải trả không hề nhẹ. Trong vòng chưa đầy một tuần sau các phát ngôn và xung đột công khai, cổ phiếu Tesla lao dốc 5-15%, Musk mất khoảng 34 tỷ USD giá trị tài sản ròng. Theo thống kê từ Reuters và Bloomberg, các nhà đầu tư lo ngại rằng cuộc chiến cá nhân với Trump có thể gây nguy hiểm cho quan hệ hợp tác chiến lược giữa SpaceX, Starlink và chính phủ liên bang. Nhưng phía sau sự sụt giảm tài chính ấy, Musk giành được thứ mà tiền không thể mua bằng cách im lặng, vị thế chính trị độc lập. Ông không còn bị nhìn như tài phiệt ẩn danh mà là người chơi chính trị chủ động, một thế lực có tiếng nói riêng trong tương lai của nước Mỹ. Về phía chính trường Mỹ, một vết nứt mở ra cả nguy cơ lẫn cơ hội. Phe Dân Chủ rơi vào thế lưỡng lự. Người như Bernie Sanders gọi Musk là cực hữu nguy hiểm, cảnh báo về việc nền dân chủ đang bị tài phiệt thao túng. Nhưng nhiều gương mặt ôn hòa trong đảng lại nhìn thấy một cơ hội chiến lược, tận dụng cuộc đối đầu giữa hai gã khổng lồ để kích hoạt lại làn sóng kêu gọi cải tổ hệ thống hai đảng, thúc đẩy tính đa nguyên và giành lại sự chú ý của nhóm cử tri trung dung. Nói cách khác, sự xung đột giữa Trump và Musk đang xé toạc những ranh giới cũ và để lại khoảng trống quyền lực cho các thế lực khác chen vào. Trump không tha thứ, Musk không rút lui. Một bên dùng quyền lực chính danh để đe dọa kinh tế, bên kia dùng tài sản và nền tảng để thách thức chính trị. Cả hai không cần gặp nhau mà vẫn khiến toàn bộ chính trường Mỹ chấn động. Nhưng nếu một tỷ phú có thể thao túng vòng sơ bộ và một cựu tổng thống có thể treo giò cả SpaceX chỉ bằng một câu nói, thì ai đang thật sự kiểm soát quyền đại diện? Nếu các nghị sĩ bị loại khỏi chiến dịch chỉ vì chọn sai phe, nếu các doanh nghiệp bị phạt ngầm chỉ vì không đủ trung thành, và nếu một đảng thứ ba được dựng nên không vì lý tưởng mà vì trả đũa, thì liệu nền dân chủ Mỹ đang mở rộng hay đang bị hack từ bên trong? Và nếu những người như Musk không cần ghế, không cần lá phiếu, vẫn có thể quyết định ai được bước lên bục tranh cử,
thì trò chơi chính trị có còn là của công chúng hay đã trở thành cuộc đấu kín giữa những người không ai bầu nhưng ai cũng phải sợ? Cuối cùng, câu hỏi không còn là Trump và Musk ai thắng mà là liệu nước Mỹ có đang thua trong một cuộc chiến mà cử tri chưa từng được phép chọn bên? Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi. Cảm ơn sự đồng hành của quý vị và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật thêm nhiều thông tin thời sự khác. Xin kính chào và tạm biệt quý vị.